Còn hổ ở đây thì đúng là Đường Thập Ngũ, nhưng trẫm không phải là muốn liên minh liên thủ cái chi, mà chỉ muốn cùng các vị chơi một ván cược. Thể lệ ván cược này đó là bên nào lấy được đầu của Đường Thập Ngũ trước thì bên đó sẽ là bên chiến thắng, các vị có dám tiếp nhận không hừ? Nguyên Nhan Quyết này đang định giở trò gì đây? Lời này của Nguyên Nhan Quyết phun ra làm Vô Tình cảm thấy có chút chột dạ, anh ta liền trả lời hai hàng. Không phải là dám hay không dám mà là đánh hay không đánh mới đúng. Đánh hay không thì còn phải xem phần thưởng của người chiến thắng có đáng cái giá để mà liều mạng không, có thật sự hấp dẫn không. Cả đám đang lời qua tiếng lại thì từ phía sau tấm rèm Bác Phụ vừa nói vừa vén màn đi ra, khi đến bên cạnh Vô Tình ông ta từ từ mở cái hộ đang cầm trên tay ra, cái hộp vừa được mở ra mắt mũi của Vô Tình đã sáng rỡ ngay lên. Cái thứ này phải chăng chính là thứ mà Diệp Thần Y từng nói đến sao? Nhìn thấy thái độ của đối phương, Nguyên Nhan Quyết liền trầm giọng nói ngay. Đây là xích kim linh chi, sự tự do của thiết thủ, lại còn thêm Lam Nguyên Sơn có khôi phục được thần trí hay không thì trẫm tự tin đây là lời đề nghị khá là hấp dẫn đó nha. Chuyện của phe ta thường rất ít người biết, ấy vậy mà hắn lại có sự chuẩn bị từ trước như vậy chứng tỏ hắn có tai mắt ở Thần Hầu Phủ hoặc Thái Y Viện rồi. Quả là rất chi hấp dẫn, nhưng ngài muốn chúng tôi đưa ra phần thưởng là gì? Biết không có bữa ăn nào là miễn phí cả nên Vô Tình liền lên tiếng về cái giá nếu bên mình thua. Trẫm chỉ muốn tất cả của cải của Đường môn sẽ phải thuộc về Chí Tôn Phủ. Sao cơ, ngài chỉ cần của cải và gái đẹp thôi à? Thấy vẻ mặt của Vô Tình có ý hồ nghi, Nguyên Nhan Quyết liền lên tiếng trấn an. Đừng có làm cho mọi chuyện rối nùi thêm phần phức tạp mà chi, dù sao thì Gia Cát tiên sinh cũng là quan thanh liêm, Đường môn bị diệt thì mấy cái món của cải bất nghĩa đó đều sẽ giao cho triều đình, đã vậy sao không dùng số của cải vô dụng đó để cứu lấy tính mạng của ba người thân có phải là tốt hơn không nè? Lời hay ý đẹp của Nguyên Nhan Quyết đúng là rất có lý, Lãnh Huyết và Vô Tình nghe vậy thì tỏ ra trầm ngâm, bọn họ trong nhất thời chưa thể đưa ra chủ ý vì còn có ông già ở nhà, thấy bọn Vô Tình chẳng ư hừ gì, Nguyên Nhan Quyết cũng không ép mà đứng dậy ý muốn bỏ đi. Trẫm chỉ nói chơi chơi vậy thôi, các vị đều là những người tự cho mình là thông minh, chắc chắn sẽ phải biết mình nên làm thế nào. Chuyện này nói thì dễ nhưng lại rất hệ trọng khi làm, chúng tôi chưa thể đưa ra quyết định vào lúc này, ngài có thể chờ đợi ít hôm được không? Đương nhiên, sau khi vụ đánh cược này được chấp nhận thì trẫm sẽ có cách đề nghị bổ đầu thiết thù được tự do. Nhưng Sái Kinh đã cùng một ruột với Đường Thập Ngũ thì có cách nào để giải oan cho sư huynh được chứ? Thấy Lãnh Huyết còn lăn ta lăn tăn, Nguyên Nhan Quyết dù đã bước ra khỏi phòng vẫn nói vọng lại trả lời anh ta. Chuyện đó không cần các hạ phải đau đầu chi cho mệt, nhưng trẫm chỉ nhắc nhở các vị nhớ cho một chuyện, đó là thời gian đã không còn nhiều nữa đâu. Sau khi cho đám Vô Tình ăn nhậu đã mồm, Nguyên Nhan Quyết còn hào phóng cho bọn họ ngựa xe để đi đường cho đỡ mỏi chân, tính ra ông ta cũng không phải hạng keo kiệt, bọn Vô Tình lúc này vừa đi vừa không ngớt mồm bàn tán. Đại sư ca, tuy là cùng kẻ thù chung nhưng đệ thấy hợp tác với hắn ta chẳng khác nào chúng ta đang chơi dao và đùa với lửa. Chính là vì chuyện này rất phức tạp nên huynh mới phải thoái thác câu giờ chờ sự trợ giúp của người thân, chuyện này nhất định phải chờ Thế Thúc đưa ra chủ ý, cũng may mà nhờ có chuyến đi này huynh đã biết được ý đồ của bọn chúng, và ok nhất là cứu được Ân Thừa Phong ra, chỉ như vậy thôi cũng đã xem như không uổng chuyến đi này. Nghĩ lại thấy mà ngu, nếu Nguyên Nhan Quyết không kịp thu chiêu thì hậu quả thật là khó tưởng tượng. Nghe Chu Bá Vũ nhắc lại thời khắc đó làm Vô Tình cũng không khỏi ớn lạnh. Ở cự ly gần như vậy đúng là nếu Nguyên Nhan Quyết và ta cùng động thủ thì đôi bên chắc chắn đều gặp tổn hại không nhẹ. Khi Vô Tình hướng mắt về Chí Tôn Phủ thì ở đó cũng có người đang dõi theo bóng của anh ta, người đó không ai khác mà chính là Nguyên Nhan Quyết. Vô Tình, nhà ngươi khá lắm đó, dù bị tật nguyền nhưng lại kiên cường hơn bất cứ người khỏe mạnh nào trong thiên hạ. Đường Thập Ngũ nếu dây dưa phải tên này thì sẽ khó mà có ngày được ăn ngon ngủ yên. Nghe những lời này từ chủ công làm đa đồ cũng cảm thấy bất ngờ. Ngoài Đường Thập Ngũ ra, ti chức chưa từng nghe chúa công khen ngợi người nào khác, mất đi cơ hội được tranh cao thấp với Vô Tình quả là tổn thất lớn của thuộc hạ rồi. Đường Thập Ngũ vẫn là kẻ mà trẫm đánh giá cao nhất, xưa nay chưa từng có ai đem lại cho trẫm cảm giác cận kề cái chết như vậy, vì vậy trẫm rất trông chờ vào trò chơi lần này. Tên của nó đặt sao cho kêu nhỉ? À đúng rồi, sẽ là Vô Tình quyết chiến Đường Thập Ngũ đi ha. Chúa công, có một chuyện mà ti chức nghĩ mãi không thông, không biết có nên hỏi ngài không? Đa đồ nói ra ý làm y thắc mắc trong lòng, hắn còn đang úp úp mờ mờ thì Nguyên Nhan Quyết đã nói luôn. Người muốn biết là tại sao chấm lại thay đổi ý định từ chuyện liên minh sang đánh cược chứ gì? Vẫn là chúa công khôn nhất trần đời. Đơn giản lắm em dai, nó chỉ là tùy cơ ứng biến chứ chả có gì. Tình trạng của chúng ta hiện nay giống với chú cháu Đường Bại trước kia, không những bị cô lập bốn bề mà tệ hơn nữa là không còn cái gọi là nhà để trở về. Trò chơi vẫn tiếp tục,
chỉ cần đánh bại được Đường Thập Ngũ thì trẫm sẽ dùng của cải Đường môn cướp được để chiêu binh mãi mã, khi đó ta sẽ dạy dỗ con hổ A Cốt Đà kia. Nghe đến đây Đa Đồ đã hiểu vì sao Nguyên Nhan Quyết chắc chắn sẽ không giết vô tình, mấy cái đấm đá vỗ vỗ nhìn tưởng là thật ấy chỉ là ông ta muốn test trình của mấy tên bổ khoái mà thôi. Trở lại khu rừng nơi Truy Mệnh đang ra mắt mẹ vợ, nhưng Đường Đan Phượng lúc này lại đang trút hết ưu tư lên mặt của anh ta. Đường Nữu thấy vậy chỉ còn cách kêu gào thảm thiết, chợt trong đầu Đường Đan Phượng hiện lên câu nói, con không muốn con mình chưa sinh ra đã bị mất cha, lại càng không muốn mẹ là kẻ thù giết cha của nó. Chính vì những lời này mà Đường Đan Phượng đã hóa kình thu chiêu. Bà ta bực bội túm đầu Truy Mệnh quật ngang xuống đất, Đường Nữu thấy vậy vội vã la hoảng chạy lại xem phu quân chết chưa. Đây là linh dược trị thương của bổn môn, ngươi đưa cho hắn uống đi. Truy Mệnh xin khắc cốt ghi tâm ơn này, nhưng lập trường của tôi quyết không vì chuyện này mà thay đổi. Thấy Đường Đan Phượng có hành động chịu thua con gái rượu, Truy Mệnh liền ngóc đầu lên nói cứng ngay, nhưng bà mẹ vợ này cũng không lấy đó làm giận. Hừ, xem ra ngươi cũng là kẻ cốt khí, đa tạ mẹ đã thành toàn. Đường Nữu thấy mẹ mình thu móng vuốt lại thì mừng rỡ ghê lắm, nhưng ba người không thể ngờ câu chuyện gia đình này lại đang bị một bóng người núp lùm bên trong khu rừng theo dõi tất cả. Sau khi thần khí trở về ôn hòa, Đường Đan Phượng liền cao giọng nói, con nghe cho rõ đây, mẹ không muốn giết hắn không phải là vì mẹ chấp nhận cái chuyện này, chỉ là vì mẹ không muốn cuộc đời của con sau này cũng đau khổ như mẹ. Đường đi là do con chọn, dù cho nó đúng hay sai, tương lai thế nào con cũng phải tự lấy thân mình mà gánh chịu. Từ nay con không còn liên quan gì đến Đường môn và cũng không còn là con của ta nữa. Con hiểu rồi, con xin lỗi. Nghe những lời này, Đường Nữu biết chuyện mình vừa làm là tày trời, cô ta chỉ biết gục đầu xin lỗi chứ không dám bật lại nửa lời. Mẹ đến đây là để báo cho con biết là Nguyên Nhan Quyết đã dẫn quân vào Trung Nguyên, ông ta chuẩn bị khai chiến với trưởng môn là Đường Thập Ngũ, để tránh họa ta tính nói con không được dựa vào cha con. Nhưng nay con lại chọn xú bổ khoái này mà ăn ngủ thì tình hình lại càng thêm phức tạp. Tốt nhất là con hãy cùng với hắn cao chạy xa bay, tìm nơi trốn cho kỹ vào, nếu không hậu quả khôn lường. Người phụ nữ này vì hạnh phúc của con gái mình mà phản bội môn chủ thả kẻ thù, đúng như tứ sư đệ nói, trong Đường môn không phải ai cũng là kẻ ác ôn. Truy Mệnh khi nghe những lời lo lắng của người mẹ già dành cho con gái yêu thì trong lòng rất cảm động, nhận thức của anh ta về những người trong Đường môn cũng đã khác đi. Từ nay con hãy tự bảo vệ lấy mình, mẹ lượn đây. Đường Nữu thấy mẹ mình vì mình mà không ngại nguy hiểm thì trong lòng cảm thấy rất có lỗi, lại nghĩ từ nay không còn được gặp lại bà ta thì nước mắt lưng tròng. Bước đi được mấy bước, Đường Đan Phượng chợt khựng người lại, bà ta quạo bàn mặt mình xuống rồi quay sang dặn dò Truy Mệnh. Số bổ khoái tốt số, ta giao con gái cho ngươi từ nay phải toàn tâm toàn ý mà yêu thương nó, nếu ngươi dám bạc tình thì cứ ra chợ xem người ta làm thịt bằm thế nào thì ngươi cũng sẽ như vậy đấy. Truy Mệnh nghe vậy thì chỉ biết cười trừ, chuyện giả hóa thật khiến anh ta thấy mình chợt như có cây gông to tướng trên cổ. To be continued.